Tao quen mẹ hôm trước tao đến đâu rồi? 10 giờ, lúc mình đã làm cái đéo gì lúc 10 giờ. Hình như tao nhớ là đến mẹ 10 giờ đấy sao? The fuck? À đây, cái mới này. Thế cái thằng thanh tra lúc nào nó cũng đến đúng lúc nhá. So it's going to be that kind of evening, is it? You should play the cards, right? Only if you deal. Problems? Hello, Inspector. See you later. Chào thanh tra. Đâu sang nhà hàng xem nào. Mình đã sang nhà hàng N lần rồi. Ơ có gì này? Đấy lại bắt đầu ăn cắp vặt đấy. Omo liquid. Well, isn't that interesting? Vãi cả lìn nè, mẹ sờ mó linh tanh tinh. Trở lại quầy bar nào. A few more questions, if you don't mind. The cupboard downstairs, there's a lot of unopened stuff in it. Is there? Prescriptions. Made out to you. Oh, they're just spare painkillers. The chemist always gives us too many. He's a friend of the family. Anh ấy là bạn của gia đình. Tủ chứa thuốc giảm đau theo toa của Rebecca, nhà hóa học là một người bạn. Atlas. Hôm qua mình đã làm cái đéo gì nhỉ? Quên mẹ mất rồi. Nhìn như hôm qua đến 10 giờ là tao cút thì phải. Nhà hóa học cho họ quá nhiều. Nhà hóa học là một người bạn của gia đình. Family. Thank you. Probably be back later. Thế đéo nào mà cái nhà hàng ở trong quán. Và đây có gì không? Chắc là không có gì nữa. Đi xuống ngõ Tây rồi nào. Lại. A few more questions, if you don't mind. That's all for the moment. Thank you. Dành thời gian để đến lót một lần nữa. Bạn cũng nên gọi cho cảnh sát trưởng để cập nhật. Bèn đến lót một lần nữa này. Chưa hỏi Ryan về đơn thuốc. Lại đến hỏi đơn thuốc. Mười giờ tối rồi. Couple more questions, if that's okay. Do you know what the medicine in the cupboard at the pub is for? You'd better ask Rebecca about that. I'm not exactly sure what's in there. She tends to keep her wares under lock and key. So, you know, our wedding night was quite a surprise. Giữ tủ luôn khóa. Nhưng hôm qua mình móc nó ra. Vừa nãy mình vừa mới móc nó ra được đấy. Tủ có khóa đéo đâu. Chả có gì. Be back later on, if that's okay. Bây giờ mình nên đi gọi cho... thôi đến cái chỗ ấy trước. Đến cái lót.
Ô, có cái mới rồi đây này. Ấy. Anh dai. Ui rồi, sao anh lại rơi đồ này? Anh dai nhặt đồ đi cái lại lút. Để rơi Bit đồ không thể careless, giải chất. Simon. Probably nothing important, but at this stage, I need all the clues I can get. Mẹ nó làm rơi 2 thứ thì phải. Đúng rồi. Mẹ làm rơi không hề giả chân. Chắc nó phải quay đi quay lại cảnh làm rơi này mấy lần. A few more questions, please. Thank you. I think you dropped this outside. Someone you know. Oh, this is just from some IT guy I met. I don't need it. Enough. I noticed some numbers on the back. Do you need these? I don't know. What is it? 1905. Oh, yeah. That's just a pin for something. It's okay. I can remember it. 1905 á? So not an offshore savings account or anything. No. It's not important. 1905 ấy, anh em nhớ. Mã pin. Sẽ một nhà tư vấn CNTT là cái gì? Công nghệ thông tin à? AZTech cái gì đấy? Cái này là cái gì đây? Màu vòng móc khóa. Is this yours? Yeah. That's from my keys. Where did you find that? Just outside. Right. Oh, it must have come off when Nathan dropped my keys off. He was borrowing my car. That's very trusting. Yeah, I suppose it is. I am a bit too trusting, really. It's a new car as well. Sở hữu một chiếc xe mới. Thường cho bạn bè mượn xe. Xe mới á? Mâu thuẫn đâu? Thằng này nó đi xe đạp đi làm cơ mà. Đâu ấy à? Ui dồi ôi. Aha. Xe So the mới. bike's the only way you can get to work, yes? Yeah. What's wrong with the car? I can't drive the car yet, can I? I don't have my license. Right. I got a windfall from an insurance payout. Just figured I'd buy something sensible with it straight away instead of wasting the money. What was the insurance payout? It was for a laptop. It got stolen down at Atlas. At Atlas? Well, they didn't break in. I think they just walked in and took it. The laptop was in a storeroom, but I think the lock was broken, to be honest. Doesn't sound like they're taking their security very seriously. Actually, it got a lot better after that. Think I'll check it anyway. Must have been a very nice laptop to be able to buy a car with the insurance. Or a very cheap car. Might have to have a talk with Ryan about his security measures. The fuck, nó nói cái đéo gì đấy? Cái máy tính của nó bị đánh cắp, thế là nó được tưởng tiền bảo hiểm đấy đủ tiền để mua cái xe. The fuck, chứng tỏ laptop của nó đắt tiền thế cả. Đấy, thì thằng thám tử vừa nói đấy hẳn là một cái laptop rất đắt tiền, tại vì tiền bảo hiểm đủ để mua chiếc xe hoặc là một chiếc xe lởm. Có một lần laptop của anh đã bị đánh cắp khỏi Atlas, mà máy tính xách tay bị đánh cắp từ phòng lưu trữ. Mẹ 40 củ mua được con xe hơi 40 củ. Quá đẳng cấp. Bảo hiểm nó phải nhân lên đấy. Chắc là nhân bảo hiểm 30 lần 50. Căng ra phết. Thôi được rồi. Bây giờ là laptop bị đánh cắp của Simon, chứng tỏ phải chứa cái gì đấy. Có lẽ nào là chứa cái XX thì không nhỉ? XX thì bị cúp rồi. Máy tính xách tay bị đánh cắp ở phòng lưu trữ. Bây giờ đi hỏi Okay, that's it for now. Thank you. Did you know about Simon's laptop being stolen? Yeah, because it had all my college work on it, which I hadn't backed up or saved. Not that it mattered much, but I did buy a new one. And Simon uses it now, when I let him. Sử dụng máy tính xách tay của Simon cho vào đài của mình, và đã mua một máy tính xách tay mới rồi.
Thế còn đây sao? And what do you know about this? This is Simon's. I bought this from when we were on holiday. Has he lost it? He dropped it. He can't keep anything. Đi nghỉ. Have you seen this before? Chịu. Nope. Con này biết thế đéo Sorry, nào never được. heard of him. Chứng tỏ là nó cũng không biết là thằng chồng đi đến cái chỗ công nghệ thông tin. Vòng chìa khóa laptop bị đánh cắp. Hết rồi, chưa thấy mâu thuẫn ở đâu. Thank you. Probably be back later. Như nói chung nó lại liên quan đến Atlas rồi. Đéo hiểu cái đéo gì cũng liên quan đến Atlas. Đó có phải là số pin trên danh thiếp đó không? Chơi hơi tí xem lời khuyên. James, Rebecca, Ryan và Poon. Ra tận mẹ đi. Nhưng thôi đi. Chứng tỏ là cái này phải được rủ ở đâu đấy rồi nên mới có map pin. Để xem là ngày hôm nay có phá đảo được không. Ask you a couple more things, please. Know anything about this? No, I don't. I'm sorry. We have our own IT chap. Lovely chap, in fact. Fat and sweaty, though. It's like a double act, doesn't it? Sao lần đéo nào phỏng vấn cái thằng này lúc nào nó uống một cốc nước gì đấy nhỉ? Mình phỏng vấn nó lúc 7 giờ và bây giờ là 10 giờ vẫn đang uống. Khó hiểu thật sự. IT à? Hóa ra đây là công nghệ thông tin thật. Have you seen this before? No, sorry. Biết làm sao được, con kia nó mua cho thằng chồng. Đây, Were you hỏi at cái này này. Atlas when Simon's laptop was stolen? Oh, I believe I was, yes. It was taken from the storeroom in the hallway. Was it ever recovered? No, we didn't catch anyone. We're quite exposed out here. Somebody could just wandered along the lanes, seen into the storeroom. It's not particularly secure. They could have been in and out within minutes. That's why we advise people to keep their valuables with them. You can't be too careful these days, Inspector. Cũng chẳng có gì. Phòng lưu trữ không đặc biệt an toàn. Có mâu thuẫn gì không? Thôi, để hỏi Thank ông you. Paul cái đã. Probably be back later. Ra hành lang xem vào được phòng lưu trữ không. Phòng lưu trữ ở hành lang à? Nhờ, có một cái cửa đằng sau kìa. Bla bla. Tầm này cứ ra ngoài đường một chuyến, kiểu cứ mỗi gọi là cứ mỗi 1 tiếng là nên. What? Đường nào ta? Bla bla bla. Cái làng vắng tanh vắng ngắt.
few more questions, if you don't mind. Do you know who this is? Dean Hayfield, Aztec. Sorry, never heard of him. We have some prisoner of a sort who does our IT. Large guy. No manners. Hơi bất lịch sự. Cái thằng kia thì bảo là anh chàng béo béo. Seen this before anywhere? No. And what do you know about Simon's laptop being stolen from Atlas? No, I wasn't happy about it. What did you do about it? Ryan paid a con man to install a complicated CCTV system at twice the price that it would probably have cost. Seemed to do the trick, though. We haven't had a theft since. Vẫn có vẻ trùng khớp với Ryan. Nên là... That's all for the moment, thank you. Bây giờ đi co hỏi James xem nào. Thằng James, tao đảm bảo nó sẽ biết về cái móc chìa khóa. Tao cảm giác thế. Xong nó lại nói bla bla gì đấy. Ask about a few more things, please. Recognize this at all? Biết không, biết không? He fixed my laptop. Does he live Ôi. locally? Laptop của tôi á? Laptop của tôi à? Tập. Seen this before? Don't think so. À. Có cái mới đây này. Tư vấn sửa chữa máy tính xách tay của mình. Có khi nào... Thôi chịu rồi, tao không biết phải làm gì cả. Be back later on, if that's okay. Hỏi tiếp đi. Đây, qua hỏi Rebecca đây. Mày đã hỏi hết đâu. Vẫn còn à? Couple more questions, if that's okay. Hết rồi mà nhỉ? Hết rồi. Thank you. Probably be back later. Few more questions, please. Have you seen this before? Biết không? No. Không biết à? Không biết thôi. Biết cái này không? Do you know anything about this? Biết đi. No, sorry. No. That's it for the time being, thank you. Tiếp theo sẽ là đi gọi điện cho anh cảnh sát trưởng. Any news, Jinx? Made a bit of a discovery at the pub, Chief. Apparently Rebecca takes what I think is a morphine derivative. She had some on prescription in a cupboard at the pub. What did she say about that? Well, I Dẫn couldn't xuất make her out, to morphine be á? honest, but she didn't admit it was morphine. And I saw Ryan taking something from the cupboard too. Didn't see what it was, though. It could have been the same thing. Well, check it out and get back to me, will you? Certainly will. Speak later. Okay, bye-bye. Tự kiểm tra xem là cái morphine. Dẫn xuất morphine cơ. Đây này. Đó có phải là số pin trên danh thiếp đó không?
sao để biết được bây giờ nhỉ? Vậy là phải tìm mâu thuẫn rồi. Thế thì thử hỏi qua hỏi Simon, tại vì Simon nó từng gặp. I'll ask you a couple more things, please. Tức là có liên quan đến mã pin này, đã viết mã pin của mình đặt sau một của thẻ. Tại sao Simon lại phải gặp cái thằng IT? Anh IT chắc chắn ngày xưa anh ấy làm về cơ khí. Sinh năm 96, 3 tự do rồi. Trời ơi, nhiều thứ quá rồi, tao bắt đầu loạn rồi đấy. Ôi, nhiều quá. Về mình cần nghiên cứu, thứ nhất là về mã pin, thứ hai là nghiên cứu cái dẫn xuất móc pin. Thế làm thế nào bây giờ nhỉ? Let me see. Let me see. Danh thiếp của một anh chàng IT mà Simon đã gặp, người mà anh ta đã không nhìn thấy kể từ đó. Bla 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 do suco solo bloco. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Chắc là phải có liên quan gì đến cái máy tính xách tay. Bla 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 bla. Thank you. Probably be back later. Chắc là kiểu nó gặp cái thằng CCTV để mà liên quan đến cái lab bị mất này, kiểu gọi là ví dụ như tôi bị mất laptop, làm sao tôi có thể tìm thấy nó chẳng hạn. Kiểu đấy, tao nghĩ là nó That's all for the moment. Thank you. có liên quan. Bây giờ không thì bây giờ chưa giải quyết được cái đấy thì tao sẽ đi giải quyết cái móc pin. A few more questions if you don't mind. Tủ chứa thuốc giảm đau. Giảm đau thì chắc chắn là có chứa móc pin đúng không? Nhà hóa học Đống Đa. Nhà hóa học là một người bạn của gia đình. Đây có phải là Sylvia? À đây, thằng ngu này. Aha. So, you don't take any medicines except for prescription painkillers. Well, they're not actually for me, they're Ryan's. For some reason, the chemist always makes them out to my name. He's an old gentleman.
Does Ryan need prescription painkillers? Yes, he's got arthritis. Really? He's young to suffer from that, isn't he? He doesn't have it badly, but he does need medication from time to time. What medicine is it? I couldn't tell you, to be honest. Ryan will know. Ồ. So Ryan's the one using the prescriptions. Think I might have a word with him, work out exactly what this medicine is. Bây giờ mình cần biết chính xác cái loại medicine này nó là cái gì, đúng không? À, nếu mà như thế này thì tức là mấy cái cuộc gọi của cảnh sát trưởng ấy là không bắt buộc, đúng không? Tại vì dù sao kiểu nếu như mình không cần cuộc gọi cho cảnh sát trưởng, mình vẫn có thể biết được cái mâu thuẫn của cái thuốc giảm đau này. Yeah. Be back later on if that's okay. Vậy đi hỏi anh bị viêm khớp dạng thấp, sưng đau mỏi gối tê tay. Viêm khớp. A few more questions if you don't mind. Tell me about your arthritis. Oh, you found out about that. Well, yes, I'm old before my time. It's very unlucky to have it so young. Well, I take a lot from life, Inspector, and sometimes life likes to give you a little bit back. I mean, it's not too bad, it's not too debilitating. It's mainly some in my right hand, some in my left hand. It's not particularly a problem. Makes it difficult to hold small things, though. What do you take for it? I get a prescription painkiller. How often do you need that? Not often, as and when. I keep some here, I keep some at home. It's not a problem. Bị viêm khớp ở tay này. Dùng thuốc giảm đau theo toa cho bệnh viêm khớp của mình, giữ thuốc giảm đau tại nơi làm việc và nhà. Viêm khớp không phải là vấn đề. Okay, that's it for now. Thank you. Mâu thuẫn à? Mâu thuẫn ở đâu? Phải biết. A couple Để more questions đi if hỏi that's thằng okay. bố nó về cái viêm khớp để xem nào. When did Ryan begin to suffer from arthritis? Ryan doesn't suffer from arthritis. Really? The only thing that Ryan suffers from is a pathetic inability to deal with any kind of discomfort. He pulled his back sometime last year. Since then, he's going around telling everybody he suffers from arthritis. I thought he had medication for it. Oh, he only has medication because his GP, who is almost as dysfunctional as he is, keeps prescribing it for him. So you don't believe he really has arthritis? Not at all. Ngưỡng chịu đau thấp tức là hơi tí là lại kêu đau rồi, nên là nó không nghĩ rằng là thằng này bị đau khớp. Bác sĩ kê đơn thuốc à? Mình vẫn cần phải biết cái thuốc đấy là thuốc gì. Thank you. Probably be back later. Có lẽ hỏi Simon có lẽ sẽ biết về viêm khớp răng. À, Emma chứ, Emma phải biết, A few đúng more rồi. questions, please. Thank you. Emma phải biết. Did you know about Ryan Round's arthritis? Arthritis? I didn't think Ryan had arthritis. À thế à? Thank you. Probably be back later. Ơ kìa, đang phỏng vấn Simon thôi mà. Để lại bấm. Ask you a couple more things, please. Anh có biết anh bị viêm khớp không? Did you know about Ryan's arthritis? Ryan? He's got arthritis? Apparently. Oh, I didn't know. I hadn't noticed he had any problems. Còn ai mình chưa hỏi nhỉ? Có anh James, nhưng chứ James làm đéo thì biết Ryan bị viêm khớp. Vậy là mình lại cần phải tìm cái mâu thuẫn rồi. Ta bắt đầu hiểu dần con game rồi đấy. Vậy là mâu thuẫn sẽ nằm ở chỗ viêm khớp, đúng không? That's all for the moment. Thank you.
Mình không còn ai để hỏi về cái vụ viêm khớp này nữa rồi. Just a few more questions, if you don't mind. Đấy, nội dung của nó thuộc về Rebecca làm gì nữa, thế mà nó vẫn dùng. Đấy, thế ta đang cố tìm cái mâu thuẫn liên quan đến cái viêm khớp này. À, ý là thằng bác sĩ nó luôn gọi gia đình nó theo tên của con này. Ý là chọn đi sang cái cuối. Đấy, cái thứ ba ấy. để ta xem mấy cái thông tin trước xem có liên quan gì đến sức khỏe của Simon không. À, thằng này tên là đéo gì nhỉ? À, Ryan. Tại sao? Bị viêm khớp làm sao mà chơi guitar được? Có thể anh ta đã không mua một cây đàn guitar mới đấy bởi anh ta bị đau tay. Ai giời. À đây. Đây. Ui dồi ôi, không giữ thuốc nào à, nhưng có thuốc của mày đấy. Đây này. Đây rồi. So, tao biết ngay. you don't keep any medicines on site at Atlas? No. Except your prescription painkillers. Well, these are not available to the students. But they are kept on site. Yes, but they're locked away. They're kept in the storeroom. Nobody would have access. Lại mâu thuẫn You're rồi, sure lại mâu about thuẫn that? rồi. Absolutely sure. What are the painkillers, Ryan? Painkillers. Just painkillers. Normal painkillers. Paracetamol, codeine, morphine. Kinh nhỉ? Well, all right, they're morphine tablets, yes. Oh, really? Oh, come on, Inspector. I know what you're thinking, but there's no way Kate could have had access to them. Because they're in the storeroom. Well, not just that. She wouldn't have even known about them, or where they were. Sure about that? Yes. Nhầm rồi con ơi. So it is morphine Ryan's taking. The pieces are starting to come together. Now I just have to work out how Kate got hold of it. If it was Ryan's morphine she got hold of course. Đây rồi con ơi. Aha. Con ơi. So the storeroom isn't particularly secure, yet you keep your morphine tablets in there. I thought you said no one could get access to the morphine, but they could, quite easily, couldn't they, Ryan? I didn't mean that storeroom. I meant a different storeroom. I keep them in there. Okay. So where was it locked up? It's upstairs. It's got a combination lock on it. Nobody could have access to it except me and Dad. Nobody. I might have a look at that if you don't mind. Don't mind at all. Ồ,
Với cái mâu thuẫn này thì Combination mình locked đã tìm được. room, I see. Well, I might have a look around for that. See how secure and combination locked it really is. Rồi, tức là mình nên xem là nó như thế nào để xem nó có thực sự an toàn hay không. Rồi. Be back later on if that's okay. Lên tầng. What? À, mã code là 1905 đúng không nhỉ? Alo. Đây. Chết ngay. Giời ơi. Bấm SC luôn. Trời ơi. Cái đéo. Oh. Welcome to the mirror room. This exercise is all about identifying the difference between the image one presents to the world and one's real self, which lies deep in our unconscious. As you move through the network of mirrors, practice seeing yourself as a stranger. The more you separate from your persona, the more aware you will become of your true desires and ambitions. Chant with us. I am free from my image. I am free from my past. I am free from myself. I am free from my image. I am free from my past. I am free from myself. I am free from my image. I am free from my past. I am free from myself. This exercise involves the use of liberation masks. You have now completed Module 1. Module 2 covers boundary testing, threshold testing, and extreme testing. Please read the notes carefully before attempting the module. Tại sao cái mã code trên cái tấm danh thiếp của một thằng IT nào đó lại có thể mở khóa được phòng này? Phải ảo nhề. Để tao xem là mọi người đã trả lời nó như thế nào. Không thể tin được cái mã code đấy là Ryan thì bảo là chưa bao giờ nghe nói về tư vấn công nghệ thông tin. Atlas có chuyên gia tư vấn công nghệ thông tin. Có khi cái chuyên gia của bọn họ ấy là cũng liên hệ với cái chuyên gia này. Chắc chắn là phải lại có mâu thuẫn rồi. Thì đéo nào mở cửa phòng gương. Đúng quá ảo mà. Mẹ khóa kết hợp đấy. Ask about a few more things, please. Can you tell me what you know about the mirror room upstairs? Oh, you found that then. Well, it's very similar to the costumes, Inspector. It's designed to help the students look at themselves differently. And what do you do with the mirrors? You look at yourself, Inspector. You look at yourself until you start seeing yourself as others do. And you don't see yourself as you do anymore. It really, the idea is that you can see yourself eventually any way you wish. So why in a locked room? To make sure you're not distracted, that's all. How often is it used? Not often, a few times a month. Some students find it useful, some don't. Thank you. Probably be back later.
Bây giờ đi hỏi thằng bố nó xem nào. À đâu, hỏi với Simon trước. Simon đang học ở đấy. Couple more questions, if that's okay. Do you know about the mirror room at Atlas? Yeah. What's it used for? Well, it's mainly for the auto-hypnosis module. You go in and you stare into the mirror and you go into a trance. Then when you're ready, you come back out. So you just go in whenever you want to? Oh, no. There's certain times when you're allowed in, and only they know the combinations anyway, so you can't really get in. But you don't know the combination? No. Phải đi mâu thuẫn đây cần gì nữa. Hả? Thẻ của thằng này cần gì. Aha. So you didn't know the combination to the locked mirror room? Nope. Except you'd written it down, hadn't you? This is the combination to the mirror room, Simon, that you wrote. It isn't a pin, it's a combination. Yeah. You see, this sort of thing makes me suspicious, Simon. What were you doing in there that you didn't want anyone, including me, to find out? It's just part of the course, isn't it? I just wanted to go in there when I was ready. Không phải lúc đầu mày You didn't give a number cho to rằng thằng anyone này else? ngoại tình với Kate. Simon, there was morphine kept in that room that might have played a part in Kate Vine's death. Did Kate have the number? Yes, okay. We both went in. Together? Vào làm We were gì? trying to outdo each other. We both tried to morph in. What do you mean trying to outdo each other? It's part of the course. To see how far you can push yourself. To see if you could do something you wouldn't normally do. Ôi, tôi chết tôi Few rồi. months ago? À, vài tháng trước à? Only that once. I'd never do it again. How about Tưởng Kate? bảo ở thứ 6 tuần trước. I don't know. Sorry. Ui. Đã 11 giờ rồi. Ơ kìa. So that's how Kate got the morphine. But what exactly does this testing involve? Could this have been what killed Kate? 11 o'clock. Just an hour left to solve this thing. Cần còn đúng một tiếng. Tức là bây giờ nhá, trước khi con này chết là nó đã lấy được cái morphine kia. Đấy là lý do vì sao có nồng độ morphine ở trong máu. Bây giờ 11 giờ đêm rồi. A few more questions, please. Do you know anything about a locked room at Atlas with mirrors in it? Not off the top of my head, no. I think that's a question for Ryan. That's it for the time being, thank you. Ask you a couple more things, please. Do you know about the mirror room at Atlas? Mirror room. No, I heard about it, but I think it was only for the students later on in the course. Something like that. Xem được bao nhiêu %? 75 rồi cùng. Thank you. Probably be back later. Sao xong? Nó bảo cả còn 1 tiếng nữa. 81. Còn 1 tiếng nữa là ngon rồi. Tối rồi đấy, 11 giờ rồi, cho người ta đi ngủ đi cái. Mà trong trước 12 giờ thì từ giờ cho đến A 12 few giờ. more questions, if you don't mind. Can you tell me about the room with the mirrors at Atlas? The one with the combination lock? How did you get in there? I was given the code for the combination. By Ryan?
Well, nobody else is allowed to know the code, are they? Not in theory. So how's the room used on the course, then? It's a meditation room where the students can reflect on themselves, literally. And what about the CD? That helps too. It's part of the program. So you send the students into the room, they put the CD on, they stare into the mirrors. And how long does this last for? Until the CD finishes or they fall asleep. What else would you like to know? Không ai được phép biết mã kết hợp. Thế mà Simon với Kate lại biết. That's all for the moment. Thank you. Hay ho ra phết nhờ. Anh và Kate đã uống morphine trong phòng gương. Paul đã nói rằng là phòng gương dùng để thiền. Không ai được biết mã kết hợp. Ban đêm có gì à? Let's go. Nhầm đi thẳng. Just keep pushing. Just keep pushing. Keep pushing. Keep pushing. You can push it all the way in, Tom, if you want to. Excellent, Tom. Excuse me. Would someone care to tell me exactly what's going on here? Don't come any closer. That man needs a doctor. No, he doesn't. I don't need a doctor. I'm fine. Go away. What is this? A test. Of what? What does it look like? It's a threshold test. A pain threshold test. I thought you were supposed to be good at working things out, Inspector Jenks. And so this would be for Atlas, would it? Kyle? You disappear now. It's not a good idea to talk to a police inspector like that. Do you want me to make you? It's okay, Tom. Mr. Jenks won't be bothering us anymore. Don't make any rash commitments. Well, well. You really should take more care of your things, Ryan. Is your keys, Kyle? No. Biết tên thằng này là Kai rồi. So that's threshold testing, is it? Sticking a skewer through your hand? I could just ask Ryan or Paul directly about this, but I think I'll bide my time. See what I can do with this key fob first. Xe của thằng kia đi về nhà thằng kia đi. Mở cốp ra xem có gì. Nhưng tại sao cái chìa khóa xe của Ryan lại nằm trong túi của thằng Kai? Khó hiểu thật đấy. Xịn quá nhỉ. Ôi dồi ôi. Cướp xe luôn là vừa chấn luôn. Ơ, vô lăng đâu?
Thì xe này ngược với xe của Việt à? Mẹ, xe Việt Nam vô lăng là bên tay trái. Cái gì đây? Bingo. Well, Ryan, what have you been up to? Be very interesting to see how he explains this one. Kết gửi tiền rồi. Hóa kết vay tiền của con bạn để giả Ryan. Không biết đấy là. Để xem đấy là cái gì đã nào. Kiểm tra á? Check the sec. The sec 500 bảng. Dành cho kết. A few more questions, if you don't mind. Would you like to explain what this is, please, Ryan? £500 intended for Kate. It fell out of your car. At least I assume that's your car on the driveway at Brandon House. I suppose so. So why were you going to give Kate £500, Ryan? It was just a little incentive, that's all. Just a little incentive. Not very little, Ryan. £500. She was a very good student. We heard that she was leaving. We wanted to give her something. But you didn't. Well, obviously not. Are you sure there wasn't any other reason you might want to give her this? Personal reason? No! Well, I'd like to keep hold of this for a little while, if you don't mind. Well, don't consider it a bribe, will you, Inspector? Cái này chắc chắn là mâu thuẫn này. Bây giờ mình phải tìm nó. Để tao xem nào. Nó sẽ ở đằng trước thôi. Để tao kiểm tra kỹ từng cái một nhá. Chắc chắn có. Nghi lắm, nhìn cái câu này. Có cái câu nào mà kiểu nó khẳng định chắc định ấy, y như rằng là mâu thuẫn. Đấy, nó vừa khẳng định là cái phòng lưu trữ rất là an toàn đấy, xong mâu thuẫn lòi. Chắc ở đây thôi. Nhưng mà động cơ nào nhỉ? Kết đã say trong cuộc họp thứ 6 tuần trước. Cho tiền vào không lẽ là liên quan đến cái mốc cái này à? No. Mua là thằng bố nó mua rồi mà. Đây. Đây, mâu thuẫn đây. What? Thế nào? Ấy. Không nghi ngờ. The fuck? Tưởng mâu thuẫn đây rồi. Ây. Mâu thuẫn ơi, mày ở đâu?
Sau cùng điều tra đủ mọi thứ, điều tra cái chết của Liam, điều tra về thuốc thang, điều tra về gì đấy. Sau cùng quay lại về kết. Ta vẫn đéo hiểu là thằng Liam có vai trò gì luôn. Điều tra Liam để làm cái gì. Vãi cả lín. Động lực nhỏ thì đúng rồi. Nghe kết. Chắc chắn phải có mâu thuẫn. Như thế nào nhở? Cho kết tiền. Ây da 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 da. Ây da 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 da. Thôi được rồi. Be back later on if that's okay. Mình còn hỏi Emma, đúng rồi, hỏi Emma. Couple more questions if that's okay. Okay, that's it for now. Thank you. Hey, yeah. Thank you. Probably be back later. A few more questions, please. Thank you. Now, why do you think Ryan might want to give Kate a cheque for £500? I've really no idea. Không biết. Where did you find it? Just outside. You better ask him. You think Ryan was interested romantically in Kate? I know he has a weakness for blondes, but I didn't think it had gone so far as his offering them cash. Điểm yếu với những cô gái tóc vàng á. Emma có tóc vàng không? À, cái thằng đây. Tôi quên mất rồi. Nhưng mà đây có thể sẽ là mâu thuẫn. Đây. Ví dụ như ố, hay là đây nhở? Kết Vin. Mày chết mày này. Đéo. Chắc chắn là phải có liên quan đến kết. Về tao cứ tìm cái gì mà có kết ở trong đấy là được. Thế nào? Mâu thuẫn. Hai bố con nhà này rất là điêu. Mâu thuẫn ở đâu đây? Thank you. Probably be back later. Kiểm tra lại mấy thứ một lần nữa xem nào. Cô gái tóc
vàng. Thôi được rồi đấy. Có lẽ mình sẽ nhờ anh cảnh sát trưởng. Anh ơi. Đây ơi. Đây chính là thời điểm mà chúng ta gọi điện nào. Ô, cái gì kìa? Ai à? Cái gì đây? Cái gì đây? Ai da. Anh James nhá, anh 11 giờ đêm rồi, anh không đi ngủ thì anh lại đi nhận cái. Got something interesting, Jack? Very much so, sir. An interesting discovery in Ryan's car. A check for £500 from Ryan made out to Kate. Blimey, how does he explain that? He said it was an incentive. Apparently he'd heard she was thinking of leaving the course. What made her so special that they were willing to pay her to stay? Just a good student, I suppose. Nah, doesn't add up. £500 is a lot more than an incentive, Jenks. You can buy questions in Parliament for that kind of money. Sounds pretty desperate. Keep on her, Ryan, about it. Oh, and get yourself another drink. Another drink. Thanks, Chief. I'm having one. Right. Tự ý ông mình muốn nói là 500 này nó là một khoản tiền lớn. Không thể nào mà thưởng nhiều như vậy được. Chắc chắn mâu thuẫn nằm đấy. Ta đang tìm cái mâu thuẫn liên quan đến nó mà nó bảo không có cái lý do gì để mà thầm kín. Ask you a couple more things, please. Thằng James đang làm gì đấy? Vừa nãy mình vừa thấy thằng James nhận được một cái gói hàng nào đấy. Sao không có trong này? That's all for the moment, thank you. Bây giờ tìm mâu thuẫn của Ryan trước. 500 bảng là quá nhiều nhỉ? Bao là bảng đúng không? 500 bảng cũng như 500 đô. Chạc 500 bảng nhiều hơn nhiều. Ngang nhau rồi. Bây giờ á? Sẵn sàng nhau thôi, nó không chênh nhau nhiều đâu. Just a few more questions if you don't mind. Bây giờ tìm mâu thuẫn. Chắc chắn là bên nào câu này là một. Ơi. Liên quan đến móc phim. Nhờ. Có lẽ nào Kết bị say móc phim. Móc phim đâu ta? À, thế thì nó mua móc phim cho Kết đúng không? Ai da. Có thể nó có được móc phim. Móc phim. Về cái trước thì mấy cái trước mà liên quan đến Kết thì chỉ có cái đầu tiên. ra thì hình như con Kết mới là đứa làm cái móc phim.
lúc ở cái miêu tả gì con kết là nhà hóa học rồi đúng không? Không biết. Đọc lại cái miêu tả mà. Nhờ, mày nhắc tao mới để ý đấy. Be back later on if that's okay. Tao chưa bao giờ để ý đến nghề nghiệp của con này. Gì? Sinh viên Tiến sĩ thôi, nó không nói là ngành gì. Nguồn gốc của morphine vẫn là một bí ẩn, thì mình đã tìm ra được nguồn gốc rồi. Và vẫn còn cái đấy, cái nhà hóa học ấy chưa biết, thì có thể là con này nó trả tiền để con này làm morphine cho bọn nó. Tại nhà hóa học kiểu gia đình mà, con này nó là kiểu gia đình. Ai biết nó nói dối thế thì mày lý do nào nó đưa tiền cho nó nữa? Chưa tìm thấy. Giả thuyết của tao. Hỏi Rebecca chưa? Chưa. Let me see. Ask about a few more things, please. Tống tiền mà. Đúng không? Con kia nó phát hiện con Emma với cả thằng Ryan nó ngoại tình mà, thì nó tống tiền. Nếu như mà tao mà là thằng Ryan thì tao sẽ không đưa tiền cho con Kết đâu. Thì nó lại đưa đâu? Thằng Ryan vẫn cầm tờ séc ấy rồi. Đúng. Không hỏi được. Rồi, Ryan ơi, mâu thuẫn ở đây. Thank you. Probably be back later. Tao qua xem thằng James đã. Nó vừa nhận một cái hàng gì đấy, tao vẫn chưa tìm thấy. Hỏi em mà cũng được. Nãy tao không tìm thấy trong nhà, chắc là nó ở trong nhà kính. Để tao tìm lại một lần nữa. Nó vừa nhận một cái hàng gì đấy, hàng nóng. Chắc chắn là hàng nóng. Đây rồi. Đây, xem hàng gì nào. Có phải xà cân không? Quả đó. So James is interested in poppy pods, is he? I think he's got some explaining to do. Anh Túc là xà cân mà đúng không? Anh Túc hình như là cần xà. Cút rồi con ơi. Sao mày lại đi buôn bán xà cân? Cây anh Túc bảo. Con ơi. Hỏi ngay và luôn. Couple more questions if that's okay. What can you tell me about several boxes of dried poppy pods in the greenhouse back there? Feel free to take some if you want. What are they for, James? Decoration? Why? Decoration. Trang trí. There's a big market for them among the over 70s. So what are you doing with them? Selling them to grannies. Okay, James, let's just cut to the chase. Are you extracting opium from them? Me? I can honestly say I've never done anything like that, Inspector. Sure about that? Scout's honour. And who was the guy delivering them? A friend. Someone gave them to him. He asked me if I wanted them. I said I'd have a look and see if I liked them. You just thought you'd have a look? No particular reason? Plant scientist, that's what I do. Have you ever sold them to anyone else? I only got them a few minutes ago. In the past. You know Kate's body had opium in the blood when it was found? No, I didn't. Hey, that's nothing to do with me. Let's hope not.
nó từng bán cho một người, đấy là Simon. Đổi lấy bìa của Simon thì bán mấy cái loại thảo dược. Nó tự đây làm. Thì đổi lấy bìa của Simon đấy. Nó có bán cái này đâu. Không bán nhưng mà kiểu trao đổi với Simon ấy. Trong trao đổi cái khác mà. Nó bảo là thảo dược. Chọn thử xem nào. Đây. Bán cho người hưu trí, còn Simon là đổi. Không bao giờ chiết xuất thuốc viện từ quả. Chọn đi. Nhưng mà nó béo gì có thuốc viện đâu. Nó chỉ có cái Savia đấy thôi. Không trồng là đúng. Liam cũng dùng Savia. Nhưng mà đều liên quan đến cần kết cơ. Đấy, thì nó bảo nó bán cho người già thì thế mà nó lại bán cho Liam. Nhờ. Chết. Con ơi. Hay. Để. Đéo, nó bán quả anh túc, còn kia là bán Savia. Chọn làm cái kia ở đâu? That's it for the time being, thank you. Tao vẫn đi hỏi Simon. Bởi vì nó kiểu trao đổi thảo dược. Thế nào cho cái quả củ lìn này. Dễ lắm. Tại vì Simon nó cũng vừa bảo là nó thử morphine cùng với Kate, đúng không? Tức là kiểu nó chơi được mấy cái đồ này. Few more questions, please. Mẹ làm tí xa cân cho vui, làm tí xa cân. Odd question, but have you ever seen anyone handling dried poppy pods? Poppy pods? As in for opium? No. Though James did have opium tea once, I think. Well, I don't know. I didn't ask. James does his own thing. What does opium tea taste like? I don't know. Vị thế nào? I didn't try it. Really? I didn't want to risk it, did I? But I went to hospital once. I had codeine and I went into anaphylactic shock. The doctor said it was an opium derivative, apparently, so. Thế sao mày vẫn sử dụng morphine? Nếu mà mày đã bị dị ứng. Con ơi, morphine của con đâu? Đâu ấy nhở? Đây. Mày ngu. You and Kate took morphine in the mirror room. That's what you said, isn't it? Yeah. But you're allergic to opiates, Simon. Opium. You didn't take the morphine at all, did you? Well, no, I didn't. Kate did, though. I thought you were trying to outdo each other. That was the point, wasn't it? We weren't trying to outdo each other as such. Thằng này không uống được, có mỗi Kate uống morphine thôi. Ryan wanted me to test Kate. To see how far she would go to be prime candidate. What candidate? Prime candidate. It means the best person in the group, basically. Tại sao thử Kate? But you do it in pairs. One person's the tester, it's me. And the other person's the... victim. Well, it's not like that. It's completely consensual. It's just boundary testing. Ryan wanted me to test Kate. Because they thought she was the best student. Well, maybe. I don't know. I just did what I was told, okay? Except you decided to give her morphine. To break the law. Well, I can't change that now, can I? She didn't die of a morphine overdose, did she? She died because she drowned. But she drowned for reasons that aren't clear. Atlas seemed to have this all neatly worked out. If Simon's telling the truth, Atlas are lighting the fuse and then retiring to a safe distance, letting students test themselves and push themselves to their limits while avoiding all comeback. Is this what happened to Kate? Ý của nó là điều xảy ra với Kate chỉ là một cuộc thử nghiệm gọi là giới hạn cái limit, đúng không? Nhưng rõ ràng việc sử dụng thuốc là đã bị cấm rồi. Mà đây nó lại bảo là Ryan lệnh cho thằng này sử dụng, tức là lại mâu thuẫn. Trung tâm đã nói rằng là cấm mọi loại thuốc với cả rượu là ở trong này.
Vậy là nó không thử mà là thằng kết mới là thằng thử. Bây giờ đi hỏi Ryan, mẹ lại là mày. Thank you. Probably be back later. Ryan nhá. Mẹ. Chắc chắn hung thủ là bọn Atlas để bắt hết đi. Bắt cả Emma nữa. Bắt hết. Để sau cùng nhờ cái gói hàng của thằng James mà mình lại biết được nó lại liên quan đến Ryan rồi. Cảm ơn James nhá. James 2 lần giúp mình rồi đấy. Lúc đầu nó là cái gương bói, bây giờ lại gói hàng cấm của nó nữa. Ask you a couple more things, please. Về ứng cử viên chính là cái gì? Now, tell me what a prime candidate is. You're learning a lot, aren't you, Inspector? Prime candidates are simply the best students, the ones with the most potential. And what benefits do they get from that? Well, they get the top job. Which is? Well, we have a deal with various multinationals. We train students to be exceptional, truly exceptional. And they get a wonderful top job. It seems a very simple deal. And how do you decide who the prime candidate is? Do you test students? No. Did you ever, say, ask Simon to test Kate, for instance? Oh, you've actually been speaking to Simon, haven't you? I really wouldn't trust anything that Simon Thompson says. You know, he spent the best part of 2 months trying to undermine Kate. No. Now, Simon Thompson, it really isn't my place to speculate, but if you're looking for motives, Inspector, he certainly had a few motives, more than I. A motive to kill her, do you mean? Now, that's very interesting, Inspector. Yeah. Well, that's up to you to decide. Sinh viên chưa được kiểm tra và cũng không bao giờ yêu cầu Simon kiểm tra kết. Simon đã cố làm suy yếu kết. Know anything about poppy pods? Come across anyone selling them or anything? Poppy pods? Well, don't tell anyone, Inspector, but I hear that you can make opium out of those. Why do you ask? Doesn't matter. Cả lìn. Hỏi xem nó cái gì, tại sao anh hỏi? Không quan trọng. Đây à, chắc chắn là đây rồi. Có đúng không? Tại vì nó nghe bảo là con kết nó sắp rời khỏi đây rồi ý. Nhưng mà nó không muốn, tại vì nó kiểu đang muốn kết trở thành ứng cử viên chính. Thế nên đây mới chính là lý do mà kiểm tra kết chẳng hạn. Có đúng không? Có đúng không? Để xem nào. Không phải. Hoặc đây đi chẳng hạn. Hoặc là động lực nhỏ chẳng hạn. Động lực nhỏ. Hoặc đây chứ. Còn là cái tiền đấy nó đưa lúc nó tống tiền trong đấy còn gì. Nó chưa đưa. Không bao giờ yêu cầu Simon nó cố làm suy yếu kết. Hay à. Hay đi hỏi Rebecca xem. That's all for the moment. Thank you. Hay à. Cái gì của Tân còn lâu mới xong. Hay giờ 80% rồi. Tao nghĩ nửa tiếng nữa là xong. A few more questions, if you don't mind. Do you know what a prime candidate is? At Atlas, it's the best student. And what does that mean?
It means they get a guaranteed job with a very good salary. Well, that's the idea anyway. But? Mostly they aren't up to it. Tại sao? What happens then? They get sacked. What? Là sao? Nhưng mà kiểu họ không theo kịp được ấy, nên là họ đã không thể nào mà được gọi là làm sinh viên ứng cử viên chính. Be back later on, if that's okay. A few more questions, if you don't mind. Do you know what a prime candidate is at Atlas? Yes, it's what every student wants to be. It's the best student. Apparently you get a great high-paid job afterwards. I don't think that really happens, though. Did you know anyone in the running to be prime candidate? What, like Simon? I don't think they picked Simon, to be honest. Well, he's got too many morals, and you can't have both at Atlas. Tại sao tin vào đạo đức là không tương thích với Atlas là sao? Không tương thích với các khóa học Atlas. Không tin Simon là ở... Nhưng mà nó biết. Strange question. Have you ever known of anyone selling dried poppy pods? Poppy pods? Don't think so. Isn't that opium? Kind of. It's okay. Okay, that's it for now. Thank you. Bây giờ mâu thuẫn nó nằm ở đâu đây? Rebecca chưa hỏi nữa. Hỏi Paul nữa, quên. Đi hỏi thằng bố đó về Prime Candidate. Và nên gọi điện cho cảnh sát trưởng để nhận thêm gợi ý. Couple more questions, if that's okay. What do you know about poppy pods? Go on. Biết Ever come across anyone trying to sell them or anything like that? Maybe even in here? Hay à? Mày hỏi máy thế nhỉ? Ngay cả ở đây. Mẹ, bố tiên sư vậy. Thank you. Probably be back later. Hỏi Paul. A few more questions, please. Thank you. What do you know about poppy pods? Poppy pod? Ever come across anyone selling them, using them? No. What are prime candidates? The best of the bunch. The peaches. And so what does it mean to be a prime candidate? Success. We have a special relationship with many major international companies. We provide them with our best students. And they get an instant job. And what do you get out of it? Well, it's a little kickback. It's just business, Inspector. Thank you. Probably be back later. Ủa? Nhiều thế. Junks, tell me what you know first, but this time I've got something to tell you. Really? Well, what I found out is that Simon was asked by Ryan to test Kate to see if she was good enough to become prime candidate. Prime what? Prime candidate. It's the best of the bunch, the best Atlas student. The prime candidate gets an instant job on a fantastic salary as soon as they leave the course. And how do they work out who's the best of the bunch? That's what I'm trying to work out.
Well, that's very interesting. I'll tell you what I know, shall I? That name they used to trade under, Third Eye. Turns out they were investigated 3 years ago over an allegation of physical abuse. Torture, Jenks. Witness had puncture marks through both her hands. And Atlas weren't charged? There was nothing to charge them with. The witness inflicted the wounds herself. Witness said it was something called threshold testing, whatever that means. Go figure, as they say in America. Can I ask the Rands about this? Well, there's no point. They won't tell you anything and it'll just put them on the defensive. Just keep chipping away at them. Try and find out what this testing involves. That's the best thing. Get something on them and you'll be in a better position. Right. Thank you, Chief. Nearly there, Jenks. Tức là liên quan đến cái kiểm tra ngưỡng. Nãy mình có gặp cái thằng gì đấy ở trong rừng, cũng nó cũng làm cái trò kiểm tra ngưỡng đấy ạ. Mình cần phải tìm xem nó là cái gì. Thứ hai nữa là họ tìm ra ứng cử viên chính kiểu gì. Tóm lại vẫn là Ryan. Ask you a couple more things, please. Mình không biết. Trời, chắc chắn là mình đã hỏi hết chưa nhỉ? That's all for the moment, thank you. Just a few more questions, if you don't mind. Bây giờ phải tìm mâu thuẫn. Bây giờ mâu thuẫn chắc nằm ở thằng Ryan thôi. Ố, cái gì đây? Sinh viên không bị ép buộc hoặc mua chuộc bằng mọi cách à? Nếu thế thì nếu như mà mày bảo là kết nó định tống tiền không? Tiên nhớ đâu nó đưa tiền để mua chuộc kết, để nó kết nó emo. Thử cái này xem nào. Cái này mới này. Nãy tao không để ý cái này đâu đấy. Mua chuộc bằng mọi cách. Để xem đây có phải là lý do thầm kín. À đây chứ nhỉ? Đây chứ. Đây. Để xem nào. Aha. So, students aren't coerced or bribed in any way, except Kate. Yeah. I'm not sure what you mean. You said you were going to give Kate the £500 as an incentive. That's coercion, isn't it? I really don't think you could call it coercion, Inspector. It was an incentive, that's all, a little encouragement. So, how often do you use incentives? Okay, incentive is probably the wrong word. The money was just to see how Kate would respond. It was part of her assessment. Assessment? We have to assess students as they progress. We don't use conventional methods like sitting an exam or anything like that. People pay for this course per session. We have to know if they're committed or not. So you're assessing their progress and testing their commitment? Yes, we are. We have to. This is a business, not a charity. So Ryan's claiming the money was part of Kate's assessment. And did this assessment also involve threshold testing, I wonder? Or was the money for something else? Đây có thực sự là kiểm tra hay không, hay là tiền cho một thứ khác?
Đâu ấy nhỉ? Ở chỗ nào đấy? Thông tin mới ở chỗ nào đấy? Anh em đâu rồi? Anh em đi đái rồi à? Đã cho kết tiền để mà kiểm tra đánh giá cô ấy, gọi là kiểm tra phản ứng như là một phần trong đánh giá. Không biết có bẫy không? Nhưng sinh viên chưa được kiểm tra cơ mà. Oh yes. Well, which one is it, Ryan? Do you test students or not? Well, some of them, yes. Including Kate? Yes. Why was she being tested? She was being tested because we wanted to see if she was good enough to become prime candidate, okay? So Kate was in the running to be prime candidate? Yes! And did you ask Simon to test her? Yes, I did. But I didn't ask him to do anything stupid. He knew it was against course rules. How far did you ask him to push her? I didn't ask him to push her. I asked him to test her. There's a huge difference. If Simon decided to give her too much caffeine or morphine or whatever, that's his responsibility. So if he did anything wrong, it was his own responsibility. He did it with his own mind and his own hand. We had nothing to do with it. Ui, căng quá anh ơi. Midnight, and still no suspect, unless you count everyone I've interviewed. It's no surprise that Ryan wants to avoid any suggestion of being responsible for Kate's death, but I wonder if the man protests just a little too much. Bây giờ nhá, sau khi mà bị lộ cái việc là cho thằng Simon kiểm tra và bây giờ phải đổ lỗi cho nó, cho thằng Simon là con tốt thí. Căng ơi. Ryan căng. Ask about a few more things, please. Did you know Kate Vine was a prime candidate? No. Không. Be back later on if that's okay. Chỉ thế thôi à? Thế thì hỏi Simon, Simon biết. Có vẻ như tao sắp tiến được sự thật rồi. Kết là ứng cử viên chính. Couple more questions if that's okay. Do you know whether Kate was in the running to be prime candidate or not? I don't, but I do think she would have been chosen just because she was, Kate. You didn't discuss it with Kate? No. No, she never talked about this. Nói chung là chưa bao giờ nói chuyện về con này với Atlas cả, nên là nó không biết là kết có ấy hay không. Thank you. Probably be back later. Thế Simon chắc biết. Simon. Few more questions, please. How do you think you'd have reacted if you'd found out that Kate had been chosen to be prime candidate? Was she? I'm just asking how you think you'd react. I don't know. I wouldn't react in any way, really. I'm not bothered. I don't think she was, though. What makes you think that? Well, it's just an impression I got. She's a bit flaky, to be honest. It's just not really prime candidate material. Không nghĩ Kết có thể là ứng cử viên chính. Mày ngu. Ngu. Anh ta kiểm tra Kết cho ứng cử viên chính mà lại không nghĩ Kết. Không nghĩ Kết sẽ được chọn à?
Nhầm. Thế ơi, đi hỏi hỏi That's it tiếp. for the time being, thank you. 12 giờ rồi đấy. Ask you a couple more things, please. Hỏi mẹ. Thank you. Probably be back later. Thế thì hỏi Paul. A few more questions, if you don't mind. Was Kate a prime candidate? Well, as Ryan has probably already told you, yes, she was. Did you ask Simon to test her? Yes, it's company policy. Leaders don't get involved. And it covers your back, of course. Well, nobody knows the students better than they do, Inspector. It's much better to let them just work it out among themselves. It isn't very professional to force students to test each other to the point where one of them gets killed, Paul. We don't force students to do anything that they don't want to do, Inspector. So you don't force them into being tested? No, we don't encourage anybody to hurt or offend anybody else here. You don't use threshold testing, for instance? No. If Simon Thompson went too far with Kate, that's his responsibility, not ours. He's the one you should be speaking to, if truth be told. I don't trust him myself. Kết đã được kiểm tra cho ứng cử viên chính. Các nhà lãnh đạo sẽ không tham gia việc kiểm tra sinh viên, không sử dụng kiểm tra ngưỡng. Nhưng vừa nãy hai thanh niên kia vừa sử dụng kiểm tra ngưỡng. Có một thằng chắc chắn là mình cần phải gặp, đấy là thằng Cai. Đến bây giờ mình vẫn chưa gặp được nó. Đến lúc phải gian lận nó. Nào không. Gian lận thì Tân. That's all for the moment. Thank you. Hello, Jenks. Yes, I'm still up. Thanks for asking. Chief Ryan admitted that he asked Simon to test Kate to see if she was good enough to be prime candidate, but he's throwing it all back on Simon. Says it was up to Simon about how he went about testing her. Very convenient. What does Paul say? He pretty much backs Ryan up. He claims they don't do any threshold testing. Well, that's a load of horse droppings.
He knows you're onto him, Jenks, which means you're getting somewhere at last. It's only taken you until midnight, but well done nonetheless. Listen, call me back. I'm watching an old movie, but Christopher Lee's only just turned up, so I'll be here for another hour or so, yeah? Okay, Chief. I'll call again. Yeah, bye. Nhấn mạnh Paul về kiểm tra ngưỡng. Anh ta chắc chắn biết nhiều hơn về cái vụ kiểm tra ngưỡng này. A few more questions, if you don't mind. Thật ra nếu như mà bảo không ép buộc sinh viên mà đây từ từ kết Vin tán tỉnh Paul. Rồi thì là Can you tell me about the room with the mirrors at Atlas? The one with the combination lock? How did you get in there? I was given the code for the combination. By Ryan? Well, nobody else is allowed to know the code, are they? And not in theory. So how's the room used on the course, then? It's a meditation room where the students can reflect on themselves, literally. And what about the CD? That helps too. It's part of the program. So you send the students into the room, they put the CD on, they stare. Be back later on, if that's okay. Welcome to the Mirror Room. This exercise is all about identifying the difference between the image one presents to the world and one's real self, which lies deep in our unconscious. As you move through the network of mirrors, practice seeing yourself as a stranger. The more you separate from your persona, the more aware you will become of your true desires and ambitions. Chant with us. I am free from my image. I am free from my past. I am free from myself. I am free from my image. I am free from my past. Nghe cái này cái gì kiểu gì nhỉ? From myself. I am free from my image. I am free from my past. I am free from myself. This exercise involves the use of liberation masks. You have now completed Module 1. Module 2 covers boundary testing, threshold testing, and extreme testing. Please read the notes carefully before attempting the module. Con ơi! Đấy là lý do mà vì sao có hai thằng này nó thực hiện kiểm tra ngưỡng ở trong rừng. Nó là một cái module trong chương trình giảng dạy là bao gồm kiểm tra ngưỡng. Con ơi! Cảm ơn cảnh sát trưởng nhá. Cảnh sát trưởng kiểu cảm giác biết hết mọi thứ. Couple more questions, if that's okay. Chẳng qua anh không ra tay, anh để cho mình ra tay. Module 2 là kiểm tra ngưỡng với cả kiểm tra cực đoan cái gì đấy. Nhưng một thằng này đâu nó là không sử dụng kiểm tra ngưỡng đây này.
Bây giờ mình cần phải tìm cái mâu thuẫn liên quan đến cái chỗ này. CD đấy. CD à? CD chạy về đâu đấy á? Phòng gương kìa. Đây à? Ngon. You say you don't endorse threshold testing, that's the phrase, isn't it? Yes. Except you do, Paul, because you told me that the students use that CD in the mirror room. I've listened to that CD, and it very clearly mentions threshold testing. You keep batting this away, Paul. We don't really use hypnosis. The students aren't really tested, but I am this close to launching a full-scale investigation. Look, we get a kickback from these students, and they have to be exceptional. Of course we have to test them. That doesn't mean we do anything illegal. What do you think we do? Bump off the ones we don't like? Well, that depends on how far you push them, doesn't it? Well, we certainly don't kill them. Nobody here wanted Kate dead. I'm sure they didn't. But what do you expect, Paul, when you put students under that much pressure? She was a very, very valuable student. She was worth a lot to the business. Really? And how much would that be? Well, if you really want to know, 50 grand. She was worth 50 grand? Yes. What, you were selling her? Of course we were selling her. You don't get this, do you? We make perfect employees. Month after month. That's all we do. What do you mean, perfect employees? What big business needs, Inspector, more than anything else, is none of this altruistic, goody-goody crap. What we look for is people with ambition, no ethics, push, greed is good, all right? We don't deal with all this comfort stuff. The survival of the fittest. That's all there is. There's no higher purpose, no big plan. There's nothing at the end of the rainbow. Except what you have and you can enjoy in the here and now. And what do you enjoy now, Paul? You're gonna have to excuse me, Inspector. I'm a very busy man. I've got work to do. À, trốn à con? Cày thế nhỉ? Gần đến nơi rồi đấy. I'll see myself out. Lovely man, your father. Shut the gate on your way out. Ra ngoài đóng dùng cái cổng. Anh ơi. He's doing his level best to shut this place down. Get rid of him. He's a policeman. We can't just... You sort this, Ryan. You man up and you sort it. Tonight. Tối nay. No. Tối nay. Mình đã biết quá nhiều rồi. Trời ơi. Kiểm tra ngưỡng. Ơi. That doesn't sound good. Two totally morally bankrupt men are plotting to get rid of me. It's midnight. I don't have any backup and I don't even have a mobile phone. This is potentially quite bad. And what's Kyle got to do with it? I think I might make my way over to Atlas while Ryan isn't there. Maybe lock myself in. Nó nói gì cơ? Thằng Atlas đi. Mình phải để Atlas khi mà Ryan không ở đó. Damn. I suppose it was too much to hope that Ryan had left the place open. Thôi cút rồi. Thằng nào đây? Prove to me that you're man enough to do this, Kyle, and then you can deal with that ridiculous police inspector. Kể đã ra đây. What is this? What the hell? Scotland Yard, not hell. Hello, Ryan.
Hello, Inspector. What are you doing here? Inspecting? So, come on. Let's have it. I don't think you'd understand, Inspector. The best thing that you can do is turn around, go away, and leave us to it. Knife. What? That knife gives me a perfect right to stick my nose in, investigate, and interfere. This is all part of the Atlas course. It's a physical endurance exercise. Drop the knife. The knife, Kyle! Kyle. Drop it! Drop it. Nào cũng lườm nhau rồi. Not looking 100% brilliant for you, Ryan. Well, please, Inspector, you've poked your nose into Atlas's affairs enough times to know that imaginative flair is part of the course's success. Our lessons are reinforced by a unique emotional experience. Terror? It's an extremely evocative tool. Well, it's a good job you're not in charge of the national curriculum. Now look, Inspector, I know what you're trying to do. And I know what you're thinking. But believe me, Atlas had nothing to do with the deaths of those people. Eyewitness account of a satanic sacrifice in the woods. That's not what we call circumstantial evidence, Ryan. Simon. Now, I saw Simon walking home with Kate last Friday after the meeting. Now, Simon had some strange idea that he was in the running to become prime candidate. Well, a knob of butter has more chance of becoming prime minister. Oh, wait. So are you telling me that Simon killed her? Well, it seems reasonable. It's likely, isn't it? any more likely than you, Ryan? Pig! The word. Ai à? No, police brutality. Ăn cái vả. Nhỏ. Đấm. It's alright. Are you okay? Ơ. Cái thằng lúc nãy ngồi nhìn là thằng nào? Tao vẫn đều biết thằng đấy là thằng nào luôn. Trông không giống thằng James. Thằng đấy mình nhớ là mình đã từng gặp rồi. Lúc đấy nó bảo là kiểu tối rồi về nhà đi ấy. Tuyên bố của Real với Simon. A few more questions, please. Thank you. What would you say if I said it's been suggested that you were seen walking home with Kate after Atlas last Friday? What? By who? The same person who suggested that you wanted Kate out of the picture because you found out she was in the running to be prime candidate. Who said that? Just a question. I didn't think I was in the running. It was Ryan, wasn't it? I am in no position to say. It was Ryan. Simon, calm down. No, I can prove it. Kate's driving license, give it to me. Why? Kate's driving license, please. See that pattern on the tape there? Let me show you something. See this pattern? Oh! Now look at that. It's the same pattern. This has come from the same roll of tape as this. So there's only one person that's taped like that. Ryan. He gave me this piece of tape when I was in his office once. Why has Kate's driving license got a piece of Ryan's tape on it? I have no idea, Simon. Where did you find it? Oh, by the lake. It's obvious, isn't it? Ryan was testing her. He was doing a boundary test to see how much she would do, how far she would go to be a prime candidate. But it all went wrong. Okay, it's one of the things we do at the course.
right? You give something that's important to you to someone else, then they go and hide it somewhere. It's to teach you to not be bothered when you lose something that's important to you, all right? Kate gives her driving license to Ryan. Ryan goes and hides it somewhere down the lake. Kate finds out, she goes down looking for it, probably drunk, and she falls in. I'm afraid I find that a bit far-fetched, Simon. It makes perfect sense if you know anything at all about how Atlas works. But Simon, if you got the tape from Ryan, Kate could have got it from him. He told me he doesn't lend it out. He lent it to you. But I didn't kill her! Do a lab test on the card. His DNA will be all over it. And what if yours is all over it? It won't be. I didn't kill her. I'm sorry. Just give me a minute. I need some painkillers. Căng ơi. Ê ơi. Nó chua với tao đây. Đâu rồi, đâu rồi? Có biến rồi, có biến rồi. Where did he get in such a hurry? Is he trying to act as suspiciously as possible? Đi bên nào, đi bên nào? Trái à? Qua cầu đúng không? Không phải. Ở đâu? Đi thẳng vào rừng. Đi đâu? Đi vào rừng. Vùng trống. Ở đâu? Ngã ba hồ. Đi thẳng đến cuối đường. Đâu rồi? Trên tiệt mình cứ đi lại này thì mình sẽ không nhìn thấy được. Chắc là mình nên hỏi Emma. Ask you a couple more things, please. Did Simon mention walking home with anyone after the meeting last Friday? No, he just came home. Why? He didn't mention walking home with Kate? No, definitely not. Have you seen this anywhere before? I've seen it somewhere, but can't remember. Nó là cái băng dính ở trên cửa sổ ấy. Sorry. Nó cũng là loại băng dính này. Hỏi Rebecca. Okay, that's it for now. Thank you. Mình sắp đến rồi, gần đến rồi. Just a few more questions, if you don't mind. Have you seen patterned tape like this anywhere before? Oh, Ryan's got some. I know because I borrowed it. When was that? A couple of months ago. Have you still got it? I don't think so. I haven't seen it since then. Thank you. Probably be back later. Mẹ, tính mạng của thằng này đang gặp nguy hiểm đấy. Bây giờ làm thế nào bây giờ? Tôi có phải 2 tháng đâu. Đúng không? Nó vừa sửa cái cửa kia gì. Nhở. Đúng. Quên. Nãy tao vừa nói đến cái cửa sổ xong mà lại quên đấy. Trời ạ. Ask about a few more things, please. Aha.
You last saw that sticky tape 2 months ago, is that correct? Yes. So how come you used it last week to tape over the broken window outside? That's the same tape. Well, I must have been mistaken. Oh. You see, the reason I'm asking is that it's exactly the same tape that was found attached to Kate's driving license, found at the scene. The tape that only Ryan has. Ryan, and of course, you. So what are you saying? Who's got the tape now? Do you know where it is? No. No, I don't know where it is. Why are you asking me about this tape? You seem nervous, Rebecca. Is there a problem? Well, you're practically accusing me of having something to do with that woman's murder, aren't you? I wasn't accusing you of anything, Rebecca. Unless there's something you'd like to tell me. No, I wouldn't like to tell you anything. Okay, well, that's fine. Obviously, we'll be swabbing everyone in the area for DNA, so if anything comes up on Kate's license, DNA traces. What'll come up? Nothing will come up. Right, I've had enough. I've got to get back. Rebecca! Nào. Trốn hết. Would you like to explain to me exactly what is going on? Which bit? The fact that some leggy bitch was trying to steal my husband? Oh. I think you had better tell me what you know, Rebecca. Biết ngoại tình. Okay. You want to know what I know? Kate Vine seduced my husband and was going to blackmail him. Not only did she sleep with him, that whore did it just for his money, our money. How did you work that out? I heard her. I knew it was her arguing with Emma Bowman. Emma was trying to talk her out of it. And how did she come to be at the lake? She dropped that driving license thing when she came in. She was drunk. She dropped her bag. I took it out to the woods and stuck it over the lake. Then I waited for her. When she came out, I told her where it was, that someone had just run off into the woods with it. You led her to the lake. She was reaching out over the lake to get it. I didn't do anything. She just fell in. But you let her drown. It was dark. I couldn't see anything. I couldn't help her. Really? Did you try, Rebecca? Well, it was too late. She was just flapping about in the water. It was pathetic. She was making these gurgling sounds. And what did you do? I got a big stick. I just pushed her down with it until she stopped. Well, she was dead anyway. What did it matter? You killed her, Rebecca. But she slept with my husband. She didn't, Rebecca. Đúng rồi, Emma mới là người làm thế. You got the wrong girl. Emma mới là người ngoại tình. Who? Emma. It was Emma. Ôi. Rebecca Rand, I am arresting you for the murder of Kate Oh Vine. no! You do not have to say anything, but anything you do say may be taken down and will be used in evidence against you. Do you understand? Oh no! Yes. Thú nhận rồi. So, it appears that Kate Vine's death was a tragic case of mistaken identity. But there are some loose threads here. What was Ryan doing with Kyle and that girl in the woods? What if I hadn't interrupted? And what really happened to Liam last year? It seems I've only scratched the surface of Atlas and the Rand business empire. Trying to find out about Paul Rand's past is like peering into dense fog. He gives nothing away and covers his tracks with military efficiency. However, what is known is that Paul Rand has a lot of connections in high places, politicians, celebrities, business leaders. Perhaps James Wilson's ideas weren't too wide of the mark after all. I get the feeling there's still a lot more to learn about the Rand business empire. You're going to have to excuse us. Atlas is closed for the moment, but we'll be open again very soon. Thank you for your interest. May bọn Alan này là không giết và Rebecca mới giết. Mẹ con Emma nhá, ta đã bảo phải bắt Emma ngay từ đầu rồi. Tại nó mà kết mới chết đây. Mẹ. Bắt ngay nó lại. Trời ơi.
Em mà. Không thể tin được, phải bắt được hung thủ luôn. Quá đẳng cấp. Cứ phải để anh ra tay. Mày có đoán được cái cuối đâu? Ây à, cái gì ấy? Dành riêng cho Paul. Tức là tặng, làm cái game này tặng cho Paul. Cái quỹ cho phần tiếp theo. Chẳng ai hỗ trợ. Barometer à? Là sao? Yes and no. Mày nhìn xem 100% à? Xem lời khuyên đây mà. Thằng James thì nó không liên quan lắm, nhưng mà nó cũng có vai trò. Thì nó cung cấp cái gương với cả cái đồ cấm ấy thì mới bắt được hung thủ. Nên James đưa James một credit nha. Anh James tuy hơi ảo tưởng nhưng được cái là gọi là giúp về vụ án mạng. Đéo liên quan gì cả, thế mà vẫn giúp được, ảo thật. Do you know how well Simon knew Kate? Really? Did you ever see them together? So why do you think he killed her? I've no idea. Do you think he'd be capable of that? Do you think we're all capable of it? No, I don't. Sure. So you've never been in your police car responding to an incident, driven past a school at high speed? Don't know. Maybe. Well, you've answered your own question then. When you've got a need and things get in your way, it's human nature to either ignore them or get rid of them. Any way you can. That's all murder is, isn't it? Maybe you're right. Ever seen tape like this anywhere before? Thank you. Probably be back later. Quá đẳng cấp, mẹ bắt được hung thủ trong một đêm điều tra. Quá đẳng cấp. Không còn từ gì để nói nữa, vậy thanh tra giỏi nhất. Lời khuyên. Cảm ơn đã chơi Contradiction. Gọi điện 8 lần. Và nó vẫn còn nhiều thứ chưa xử lý hết. Bây giờ mình cần phải biện hộ cho cái bọn Atlas này rằng là nó không chết kết. Thì nghĩ thức kéo gì đấy. Prove to me that you're man enough to do this, Kyle, and then you can deal with that ridiculous police inspector. What is this? What the hell? Scotland Yard, not hell. Hello, Ryan. Hello, Inspector. What are you doing here? Inspecting. So, come on.
Let's have it. I don't think you'd understand, Inspector. The best thing that you can do is turn around, go away, and leave us to it. Knife. What? That knife gives me a perfect right to stick my nose in, investigate, and interfere. This is all part of the Atlas course. It's a physical endurance exercise. Drop the knife. The knife, Kyle! Có khi nào game nó để cho mình điều tra tiếp cái Drop Vương it! nhỉ? Drop it. Not looking 100% brilliant for you, Ryan. Well, please, Inspector, you've poked your nose into Atlas's affairs enough times to know that imaginative flair is part of the course's success. Our lessons are reinforced by a unique emotional experience. Terror? It's an extremely evocative tool. Well, it's a good job you're not in charge of the national curriculum. Now look, Inspector, I know what you're trying to do. I know what you're thinking. But believe me, Atlas had nothing to do with the deaths of those people. Eyewitness account of a satanic sacrifice in the woods. That's not what we call circumstantial evidence, Ryan. Simon. Now, I saw Simon walking home with Kate last Friday after the meeting. Now, Simon had some strange idea that he was in the running to become prime candidate. Well, a knob of butter has more chance of becoming prime minister. Oh, wait. So are you telling me that Simon killed her? Well, it seems reasonable. It's likely, isn't it? any more likely than you, Ryan? Pig! Con chó lợn. I know. Please. Hơi nhiều mâu thuẫn. Nhưng tại sao cái lễ rừng này lại nằm ở trong những mâu thuẫn nhỉ? Tao nghĩ là mình nên giải quyết thêm một số thứ nữa, chứ bây giờ còn bao nhiêu thứ chưa giải quyết. Bây giờ mình chỉ giải quyết được cái con này. Game nó chỉ đến thế thôi. Đấy, có tất cả tại con Emma. Nếu con Emma mà không ngoại tình thì con Rebecca nó cũng chả biết. Rebecca thì hơi nóng vội tí. Trời ạ. Cũng tại con Emma ấy. Ngu. Phải bắt cả nó nữa. Sẽ danh bị bắt là sao? Wow! Wow! Buồn quá. Hóa ra chỉ là do hiểu nhầm. Trời ạ. Buồn của nhớ chung người buồn nhất có lẽ là Simon. Mẹ con Emma chữ cất hơi nhiều bí mật. Ây... Chỉ có thế thôi à? Được cái game cũng ok phết. Với là ngày hôm nay chơi cũng nhanh nữa. Căn bản mấy ngày hôm qua là ngày hôm nay là mình biết cách chơi như nào. Kiểu cảm giác tù tù là thể nào cũng có mâu thuẫn. Xong rồi cảnh sát trưởng cũng kiểu gợi ý ok nữa. Kiểu nó nói thẳng ra là ở đâu luôn ấy. Của người nào luôn. Nên là chỉ tập trung cho người đấy là được. Mỗi tội tao gọi 8 lần. Phòng gương. Bọn Alan này thì may là không liên quan gì cả. Nhưng mà nó cũng đáng ngờ. Buồn của Kết. Con Kết chẳng làm cái gì cả. Vậy Emma nhá. Vậy con Emma khó chịu vậy. Đéo hiểu. Contradiction. Giấy hay tiếng. La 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 la. La la la. La la.